Chào bạn, chúc mừng Tết Bính Ngộ. Theo thường lệ, hôm nay mình nên nói về một chủ đề phù hợp với không khí vui vẻ của Tết. Nhưng mà kênh mình là kênh chuyên phân tích thời sự và kết cấu lịch sử của loài người, vốn không có nội dung chung vui vẻ như những kênh chia sẻ trải nghiệm du lịch và ẩm thực. May mắn là có hội viên góp ý mình nói về một tình huống nếu Trung Quốc đến Đài Loan thì Đông Nam Á sẽ hưởng lợi như thế nào. Tất nhiên, bất cứ cuộc chiến tranh nào cũng không phải là tin vui, nhưng xin các bạn thông cảm. Cá nhân mình thấy khả năng Trung Quốc đánh Đài Loan là khá thấp, cho nên mình cũng không xem việc bàn luận Trung Quốc đánh Đài Loan là bàn luận một chuyện quá nghiêm túc, mà giống hơn là bàn về một tình huống nếu xảy ra what if khá thú vị. Vì vậy hôm nay mình bàn luận chuyện này không có xung đột với không khí vui vẻ của Tết. Mình chỉ nói vui thôi, không mong các bạn nghe vui. Tuy nhiên mình không bàn luận một cách tùy tiện. Mình sẽ trích dẫn báo cáo tổng kết mô phỏng tác chiến bản chủng phòng thủ eo biển Đài Loan do Quỹ Học viện Chính trị Kinh tế Đài Bắc xuất bản vào tháng 9 năm 2025. Báo cáo này xuất phát từ một cuộc mô phỏng tác chiến bản chủng kéo dài 2 ngày do một tổ chức dân sự chủ trì với sự tham gia của nhiều tướng lĩnh cao cấp đã nghỉ hưu đến từ Đài Loan, Hoa Kỳ và Nhật Bản, bao gồm 9 thượng tướng và 8 trung tướng. Trong số đó có những người từng giữ chức vụ cao nhất trong hệ thống quân đội của Đài Loan, Hoa Kỳ và Nhật Bản như Tổng tham mưu trưởng, Chủ tịch Hội đồng tham mưu trưởng Liên quân, Tham mưu trưởng Liên hợp. Cuộc mô phỏng được tiến hành trong 4 giai đoạn kéo dài 8 giờ và phải xử lý hơn 20 tình huống giả định và tình huống phát sinh. Không biết các bạn có từng nghe qua một đạo lý này chưa? Công thổ nhất định phải chạy nhanh hơn công cáo, bởi vì chạy không đủ nhanh thì sẽ bị cáo, bắt và chết. Đài Loan khi đối diện với Trung Quốc ít nhất là trong nhận thức của những người Đài Loan tổ chức cuộc mô phỏng bản chủng này rõ ràng cũng đang chịu áp lực sinh động tương tự. Vì vậy mình tin rằng kết quả mô phỏng mà họ đưa ra có giá trị tham khảo rất cao, thậm chí có thể nói là một thành tựu đỉnh cao của nghiên cứu dân gian. Và theo mình, trong các nước Đông Nam Á, Việt Nam là nước liên quan nhất tới cuộc chiến Trung Đại. Nguyên nhân là vì Việt Nam đã ký kết hợp tác với Mỹ trong lĩnh vực bán dẫn. Điều này có nghĩa là Việt Nam đang được tích hợp vào khu hạ lưu của chuỗi cung ứng bán dẫn xoay quanh Đài Loan, và nếu phát triển thuận lợi có thể trở thành một căn cơ sản xuất bổ sung mang tính then chốt gắn với Đài Loan. Nói cách khác, tại Đông Nam Á, Việt Nam là nước có quan hệ chiến lược mật thiết nhất với Đài Loan. Mình cũng xin nhắc thêm một điều, giống du học sinh đông nhất tại Đài Loan hiện nay là từ Việt Nam khoảng 40.000 người, và phần lớn họ các môn học liên quan tới công nghiệp bán dẫn. Vậy các bạn có nhìn thấy một điều thú vị chưa? Mặc dù Việt Nam muốn giữ trung lập, nhưng nếu Trung Quốc đánh Đài Loan thì bị chuỗi cung ứng bán dẫn của Đài Loan bị ảnh hưởng. Nếu Việt Nam không muốn từ bỏ vị trí khâu hạ lưu này thì ít nhiều cũng phải phối hợp với chiến lược điều phối của Đài Loan, và phía sau là Mỹ và Nhật Bản. Theo quan sát của mình, phần lớn người Việt hiện nay vẫn chưa nhận ra rằng Đài Loan có mối liên hệ mật thiết với Việt Nam đánh vấn này, và cũng chưa ý thức rõ rằng Việt Nam trên thực tế đã bị cuốn vào vùng xoáy cạnh tranh ở Đông Á, tất nhiên là không ở tâm vùng xoáy mà ở khu vực ngoại vi. Vì hôm nay là dịp Tết, chúng ta nên giữ tâm trạng nhẹ nhàng và vui vẻ, cho nên trong phần tiếp theo mình sẽ cố gắng dùng một dòng điệu thoải mái để bàn về việc nếu Trung Quốc tấn công Đài Loan thì điều đó có thể mang lại những ảnh hưởng gì đối với Việt Nam.